Ta là siêu nhân đỏ. Ta là siêu nhân đỏ. Còn lâu, ta mới là siêu nhân đỏ. Các người tránh hết ra, ta mới chính là siêu nhân đỏ. Siêu nhân. Era un día normal. Yo estaba caminando por la calle y me encontré con un CD del Michael Jackson. Lo tomé y me fui a mi casa, lo puse en un día normal. Yo estaba caminando por la calle y me encontré con un CD del Michael Jackson. Lo tomé y me fui a mi casa, lo puse en mi PlayStation 4 y apareció un Phổ biến. Hay là anh em ta hợp sức tiêu diệt con quái vật kia đi. Các người nói ai là quái vật? Là ta nè.